Túy kiếm dạ hành. Chương 4. Sau khi mệnh lệnh của Sở Hàm được ban ra, một số người trong Nguyệt Dạ lâu đã bắt đầu rời đi tìm về cố hương. Đứng trên lầu cao quan sát, một cảm giác ngũ vị tạp trần nổi lên trong lòng cậu ta. Một lúc lâu sau, cậu mới nhàn nhạt cất tiếng hỏi Đao Khách: "Người đã thu xếp ổn thỏa như lời ta dặn chứ?" "Thuộc hạ đã làm xong, đích thân tôi đã hộ tống những kẻ hạ nhân kia đến nơi an toàn như lời ngài phân phó rồi." Nhìn đám gia nhân bỏ đi, Sở Hàm bất chợt nhớ đến những người trong Kiếm Vũ đoàn. Kiếm Khách nhìn thấy biểu hiện của Sở Hàm thì nhỏ giọng nhắc nhở: "Có lẽ trong số những kẻ rời đi sẽ có người báo lại thông tin cho Khôi Huyết môn đó đoàn chủ." Như đã dự liệu từ trước, Sở Hàm nhàn nhạt đáp: "Dĩ nhiên là như vậy rồi." Thấy thái độ ung dung của cậu ta, Đao Khách thầm tính toán: ắt hẳn hắn cũng đang chờ đợi động tĩnh từ Khôi Huyết môn đây mà. Nhớ lại khi trước, khi hắn giết chết tên lâu chủ, hắn đã tự xưng mình là người của Huyền Nguyệt Kiếm Vũ đoàn. Dù không dám chắc chắn nhưng Đao Khách vẫn hỏi gã: "Đường chủ, tất cả những việc ngài làm mấy ngày qua có phải vì Huyền Nguyệt Kiếm Vũ đoàn không ạ?" Nghe được lời này, Sở Hàm bỗng lộ ra sát ý, trầm giọng hỏi: "Làm sao ngươi lại biết chuyện đó?" Biết là mình có điều thất thố, Đao Khách vội vàng giải thích: "Là ta nghe từ miệng của ngài khi nói với Cố lâu chủ." Đến đây thì Sở Hàm cũng không giấu giếm nữa: "Đúng vậy, ta vốn lớn lên ở Kiếm Vũ đoàn." Nghe đến đây thì Đao Khách cũng có chút kinh ngạc. Sở Hàm nhìn xuống dòng người tiếp tục: "Ta nghe nói Khôi Huyết môn sau khi tiêu diệt bọn họ đã xây dựng nên Nguyệt Dạ lâu này." Nghe thấy chính miệng đoàn chủ đã thừa nhận, Đao Khách thầm nghĩ, kẻ này đến đây chắc hẳn mục đích là để trả thù cho những người của Huyền Nguyệt kiếm đã bị Khôi Huyết môn giết hại đây mà. Muốn thăm dò lực lượng của đối phương, Đao Khách hỏi tiếp: "Lẽ nào những người khác cùng tham gia với ngài cũng ở đây sao?" "Không, chỉ có mình ta thôi." Nghe đến đây thì trong lòng Đao Khách cũng rủa thầm tên điên này. Với thực lực một mình hắn mà đòi si tâm vọng tưởng, tiêu diệt toàn bộ Khôi Huyết môn sao? Dù bây giờ hắn có đang áp chế Nguyệt Dạ lâu và mình, nhưng đối đầu với Khôi Huyết môn vẫn là không thể. Sợ dính vào một trường ác đấu, Đao Khách mở lời khuyên nhủ: "Khôi Huyết môn không phải là thứ mà một mình ngài có thể đối đầu đâu." Nhưng Sở Hàm trước khi hành động đã có điều tra về Khôi Huyết hội. Trong thời gian ta vắng mặt, Khôi Huyết môn đã đánh bại toàn bộ những thế lực của Tây Hắc lộ. Quy mô bọn chúng cũng khá lớn đấy nhỉ. Nhìn vào thái độ dửng dưng của Sở Hàm, Đao Khách cũng đành ngậm miệng. Hắn bắt đầu kể sơ qua tình hình của Khôi Huyết môn, mà thực lực của chúng quả thật cũng khá cường đại đối với một bang phái. Chỉ riêng kỹ viện cũng đã có ít nhất 4 nơi. Ngoài ra, chúng còn nắm toàn bộ việc giao thương và bảo tiêu tại đây. Nếu tính binh lực, bọn chúng có thể huy động được hàng trăm người. Nghe đến số lượng nhân thủ mà Khôi Huyết môn có thể huy động, Sở Hàm khẽ cau mày, nhưng nhanh chóng hắn đã có kế hoạch. "Không cần đấu với tất cả bọn chúng, ta chỉ cần giải quyết gọn đám thủ lĩnh là được." Nghe Sở Hàm nói việc giết chết mấy tên thủ lĩnh Khôi Huyết hội nhẹ nhàng như ăn một bữa cơm, trong lòng Đao Khách cũng thầm mắng tên này cuồng ngôn. Lo lắng cho tính mạng của mình, Đao Khách hạ quyết tâm phải mau chóng tìm thuốc giải rồi trốn khỏi nơi này. Bỗng Sở Hàm gọi tên hắn: "Thu Tử Hách." Đao Khách chợt giật mình đáp lại, nhưng Sở Hàm chỉ quay lại nhìn hắn mà không nói. Như bị nhìn thấu tâm tư, Đao Khách cũng có chút hoảng sợ. Lời tiếp theo của Sở Hàm lại khiến hắn ngạc nhiên: "Khi những kẻ khác đi hết thì ngươi cũng nên rời khỏi đây đi." Không tin vào tai mình, Đao Khách ấp úng hỏi lại: "Điều ngài nói là thật sao?" Thấy điệu bộ lúng túng của gã, Sở Hàm khẳng định lại lần nữa: "Đúng vậy, ngươi hãy cùng bọn chúng mang theo một số tiền, sống một cuộc sống sung túc về sau đi." Biết được ý định của hắn, Đao Khách cũng không dám tin. Nhớ lại độc dược mà hắn bị ép uống, Đao Khách có chút tức giận vì Sở Hàm không nhắc đến thuốc giải. Nhìn thấy thái độ của Đao Khách, Sở Hàm nhàn nhạt hỏi: "Sao thế, ngươi có gì không vừa lòng à?" Ấp úng, Đao Khách đáp lời: "Vậy còn thuốc giải của thuộc hạ thì sao?" Nghe đến thuốc giải, Sở Hàm cũng không vội đáp ứng gã: "Cái đó à, ta cũng quên nói cho ngươi biết. Nếu cứ vậy mà đi thì sau vài ngày tứ chi của ngươi sẽ mục rữa ra." Nghe đến đây thì toàn thân Đao Khách không rét mà run. Nhưng ngay sau đó, khuôn mặt của gã chợt đỏ ửng lên vì tức giận. Vậy mà mấy phút trước, gã còn tin Sở Hàm sẽ rộng lượng cho hắn rời đi. Hắn thầm mắng tiểu tử này quả thật thâm độc. Sau khi nói xong thì Sở Hàm cũng lấy từ trong ngực áo ra một chiếc hộp. Mà trong hộp này vậy mà lại đựng 2 viên dược hoàn. Nhìn vào 2 viên dược hoàn, Đao Khách thầm hô 2 chữ: "Giải dược." Bất ngờ, hắn vồ lấy một viên rồi vội vàng nuốt vào bụng. Nhưng sau khi uống viên thuốc, cơ thể của gã có chút khó chịu. Mà lúc này Sở Hàm cũng không hề ngăn cản gã. Khi nhìn thấy sắc mặt thản nhiên của Sở Hàm, trong lòng gã chợt động. Gã tự hỏi, tại sao tên này lại nhìn ta kỳ quái như vậy chứ? Cuối cùng thì Sở Hàm cũng mở lời: "Ngươi có biết đó là thứ gì không mà dám uống?" Ấp úng, Đao Khách trả lời: "Đó chẳng phải là giải dược sao?"
Nhưng câu nói tiếp theo của Sở Hàm lại khiến gã như rơi vào hầm băng. Ta nói vậy khi nào? Vậy thứ ta uống là gì? Đó là độc dược. Nghe vậy Đao Khách không tự chủ được hét lớn. Sao ngươi lại lừa ta uống độc dược? Thứ ngươi uống trước kia chỉ là giả, giờ mới chính là độc dược thật. Nghe vậy, mồ hôi Đao Khách vã ra như tắm. Ta nghĩ kẻ như ngươi đã lăn lộn trong giang hồ mấy chục năm rồi, chắc sẽ phải lão luyện lắm chứ. Bị tên tiểu tử này chơi đùa như một đứa trẻ. Đao Khách tuy giận run người nhưng cũng phải áp chế xuống. Sở Hàm lúc này lại nhàn nhã rót cho mình một ly rượu, sau đó từ từ thưởng thức mùi vị của nó. Đến lúc này thì lửa giận của Đao Khách đã không còn kiềm chế được. Hắn tiến đến trước mặt Sở Hàm, nghênh ngang ngồi xuống, tự lấy cho mình một ly. Hắn yêu cầu Sở Hàm rót rượu cho mình. Xin hãy cho ta một ly. Nhìn thấy thái độ của Đao Khách, Sở Hàm cũng không tức giận, mà ở bên này, Đao Khách cũng thẹn quá hóa giận quát. Sao vậy, không muốn cho ta uống rượu sao? Dù chết vì độc hay bị nhà ngươi giết ngay tại đây thì cũng giống nhau cả thôi. Ta muốn trước khi chết được thống khoái một lần. Thở ra một hơi, cuối cùng Sở Hàm cũng rót rượu cho Đao Khách. Sau khi uống cạn ly rượu, Đao Khách liền hạ quyết tâm. Ta sẽ ở đây và không đi đâu hết. Nghe vậy Sở Hàm liền hỏi hắn lý do. Đao Khách lúc này cũng thành thật nói ra lỗi lòng. Dù sao thì việc để mất Tử Lâu vào tay ngươi, nếu Khôi Huyết Môn biết được cũng sẽ không tha cho ta. Mà các hạ cũng không thể một mình địch lại Khôi Huyết Môn được. Dù sao cũng phải chết, vậy sao không chết cho thống khoái? Ta sẽ xem tận mắt xem các hạ tài giỏi đến mức nào. Mà lúc này, Sở Hàm cũng im lặng trước lời nói của Đao Khách. Sau khi cạn ly, vậy mà hắn lại đòi Sở Hàm rót thêm cho mình. Sở Hàm cũng thở một hơi dài trước thái độ bất cần của hắn, rồi cũng đáp ứng rót thêm cho Đao Khách một ly. Sau đó hai người cùng đối ẩm với nhau cả một buổi chiều. Mà lúc này, tại đầu não của Khôi Huyết Môn, đám đầu lĩnh đang tập hợp lại để nghe tin tình báo. Bỗng một giọng nói khàn đục vang lên. Các ngươi nói lại lần nữa xem. Trước thái độ tức giận của môn chủ, mấy gã đầu lĩnh đều không dám lên tiếng. Ngồi trên ghế chủ tọa, bang chủ Khôi Huyết hội trầm giọng trách cứ. Chỉ có một tiểu tử mà đã có thể cướp đi Nguyệt Dạ Lâu ư? Một tên đầu lĩnh run run đáp. Dạ, vâng. Vậy tên môn chủ đó đã làm gì mà để Nguyệt Dạ Lâu rơi vào tay tên đó? Hắn cũng là một cao thủ xuất chúng cơ mà. Gã đầu lĩnh thuật lại. Ta nghe nói là hắn biết dùng độc. Nghe đến độc dược, bang chủ cũng hiểu được một phần sự tình. Bất chợt gã to béo ngồi gần bang chủ vội đứng lên. Kẻ này chính là thủ lĩnh của Sóc Phong hội, tên gọi Trịnh Cát Độ. Hắn xin gã thủ lĩnh cho mình dẫn theo thuộc hạ đến giải quyết sự tình ở Nguyệt Dạ Lâu. Nghe đến việc gã họ Trịnh tự mình cầm quân, bang chủ cũng lấy làm hài lòng. Mà sắc mặt của gã béo cũng 10 phần tự tin. Thấy vậy bang chủ bèn đáp ứng cho gã. Được, vậy nhà ngươi đi đi. Được bang chủ đồng ý, gã vội lĩnh mệnh tạ ân. Nhưng trong lòng gã lúc này cũng thầm vui sướng, vì Nguyệt Dạ Lâu quả thật là miếng mồi ngon mà gã thèm muốn bấy lâu nay. Sau khi dẹp loạn được nơi này, chắc chắn Nguyệt Dạ Lâu sẽ do gã quản lý. Cùng lúc đó, tại một khu chợ thuộc Tây Hắc Lộ, Sở Hàm cũng đang tận hưởng cuộc sống nhàn nhã ngày ngày rong chơi cùng với Đao Khách. Thời gian này ngoài việc dạo chơi, thăm thú sản vật nơi đây thì hắn cũng không làm gì khác. Mà lúc này, sau khi ăn hết cây kẹo hồ lô, Sở Hàm lại thành thực đưa tay đòi thêm một cây khác từ Đao Khách. Sau khi nhìn gã đoàn chủ một hồi, cuối cùng hắn cũng miễn cưỡng đáp ứng gã. Nhìn vào thái độ ung dung của Sở Hàm, trong lòng Đao Khách cũng có chút khẩn trương. Đang còn chưa biết động tĩnh của Khôi Huyết Môn thì từ xa tiếng láo động vang lên khiến hắn chú ý. Bỗng lết mặt Đao Khách cau lại. Trịnh đầu lĩnh cùng gần chục tên thuộc hạ đang tiến về phía Nguyệt Dạ Lâu. Mà đám dân thường khi thấy người của Khôi Huyết hội đều lặng im dẹp đường cho chúng. Nhanh chóng Đao Khách vội chạy đến chỗ Sở Hàm để thông báo cho hắn sự xuất hiện của mấy tên kia. Nghe vậy, Sở Hàm cũng ngoái nhìn về hướng tay của Đao Khách chỉ. Nhanh chóng Đao Khách giới thiệu sơ qua về đám Trịnh đầu lĩnh. Nhìn vào tên cầm đầu, Sở Hàm thầm đánh giá thực lực của hắn. Chẳng mấy chốc đám người đã đi khỏi khu chợ. Nhìn vào hướng chúng đi, Đao Khách vội đoán chúng định đến Nguyệt Dạ Lâu. Nghe đến đây, Tần Sở Hàm cười đầy thâm ý đáp. Nếu chúng đến đó, vậy thì lâu chủ như ta phải ra đón tiếp khách quý chứ nhỉ? Nói rồi, gã giục Đao Khách nhanh chóng quay về Nguyệt Dạ Lâu. Vậy là Khôi Huyết Môn đã có những hành động đầu tiên, Tần Sở Hàm sẽ làm gì để đối phó với bọn chúng? Hãy tiếp tục cùng mình đến với phần tiếp theo của bộ truyện. Nếu lần đầu đến với kênh, các bạn hãy nhanh tay đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo của bộ truyện nhé. Và trước khi vào phần tiếp theo, S xin giới thiệu một bộ truyện khác mà mình cũng đang thực hiện. Link video sẽ được mình để dưới phần mô tả. Nhưng đột nhiên thái độ của cô ta quay ngoắt 180 độ. Không, dù ngươi có là gì đi chăng nữa thì cũng không quan trọng. Ta đã gặp nhiều kẻ miệng lưỡi trơn tru như ngươi, ta không tin ngươi. Cùng với lời nói, từng đoàn máu huyết bắt đầu xuất hiện xung quanh ả ta.
Sau khi hiện ra, đám huyết dịch này nhanh chóng ngưng tụ thành vô số huyết thương lượn lờ quanh không trung. Huyết thương cấp không xác định đã được kích hoạt. Sau hiệu lệnh của ả ta, toàn bộ huyết thương nhắm thẳng về phía Jin Hee mà lao tới. Hàng trăm mũi thương chỉ trong tích tắc đã đến gần ngay chỗ hắn. Nhưng trái ngược, Jin Hee vẫn không có biểu hiện gì. Mà trong thời khắc quyết định, Teresa vội tiến lên phía trước che chắn cho đồng đội, người chơi mới solo cấp cao nhất. Túy kiếm dạ hành. Chương 5. Sau khi đám hạ nhân tại Nguyệt Dạ Lâu rời đi hết, nơi này giờ đây đã trở nên tĩnh mịch lạ thường. Đột nhiên một đám người lăm khí giới đạp cửa xông vào. Mà đám người đó không ai khác chính là Trịnh đầu lĩnh cùng đám thuộc hạ, theo lệnh Khôi Huyết hội đến đây dẹp loạn. Vừa bước vào cửa, ngay lập tức hắn đã phân phó cho tên thủ hạ: "Mau, lôi tên khốn đó ra đây. Hắn là kẻ đã giết chết lâu chủ nơi này, nên các ngươi phải vô cùng cẩn thận đấy." Nghe được lời này thì đám thủ hạ dạ gian một tiếng, rồi tản ra xung quanh truy tìm đối thủ. Mà Trịnh đầu lĩnh lại chậm chậm tiến từng bước vào đại sảnh, chống cây cương đao xuống đất, hắn quay đầu quan sát bốn bề nơi này. Nhìn vào sự tráng lệ của Nguyệt Dạ Lâu, gã không khỏi mỉm cười khi nghĩ đến những ngày tháng sau này, khi gã có được nó. Đang suy nghĩ thì đám thuộc hạ sau khi lục soát cũng đã có hồi báo: "Thủ lĩnh, trên này không có ai. Ở đây cũng không có." Nghe đến đây thì lông mày gã nhíu chặt. Đám thuộc hạ sau khi không tìm thấy ai cũng trở lại tập họp. Một số kẻ cho rằng tên kia có lẽ đã nghe phong thanh đến việc bọn họ tới đây nên đã bỏ trốn. Mà có lẽ vì gấp gáp quá mà tên này đến ngay cả vàng bạc cũng không kịp mang theo. Nghe chúng thuộc hạ báo lại, trong lòng Trịnh Bàn Tử cũng có chút cao hứng. Tuy không thể tự tay giết chết tên đó, nhưng việc của Nguyệt Dạ Lâu hiện giờ vẫn quan trọng hơn. Đang đắc ý thì có hai nhân ảnh bước vào. Chỉ thấy kẻ đi vào là một bạch y công tử, anh tuấn tiêu sái. Nhìn thấy người này thì đám Trịnh Bàn Tử cũng trở lên cảnh giác. Trịnh Bàn Tử liền cao giọng quát: "Cút đi, hôm nay không có buôn bán gì hết, cũng coi như số nhà ngươi tốt. Nếu bình thường thì lão tử sẽ xin ngươi một cánh tay trước khi rời đi đấy." Nhưng gã thiếu niên lại làm như không nghe thấy, chỉ nhàn nhạt đáp: "Ta còn tưởng sẽ đông hơn chứ." Lúc này đám thuộc hạ cũng đã mất kiên nhẫn, chúng bắt đầu chửi mắng gã thiếu niên. Nhưng bản lão Trịnh lại thấy có điều không đúng, bất ngờ gã nghĩ đến kẻ kia. Mà lúc này gã thiếu niên cũng phân phó cho tên phía sau: "Thu Tử Hách, mau đóng cửa thả chó." Lập tức, Đao Khách cũng làm theo lời hắn. Sau khi cửa được đóng lại, gã còn cẩn thận cài thêm một lớp khóa đồng. Mà lúc này, ánh mắt của Sở Hàm cũng bình lặng như nước mùa thu nhìn đám người kia. Trái lại, Trịnh Bàn Tử lại trừng mắt lớn tiếng quát: "Ra là ngươi, tên to gan dám náo loạn Nguyệt Dạ Lâu, ngươi còn chưa bỏ chạy sao?" Mà lúc này đám thuộc hạ cũng đã chuẩn bị khí giới, chỉ cần chờ hiệu lệnh của đầu lĩnh là lập tức động thủ. Nhìn gã, Sở Hàm nhàn nhạt đáp: "Bỏ chạy gì chứ, ta chỉ đi dùng bữa chút thôi." Nghe vậy Trịnh Bàn Tử cười lớn: "Tên nhãi con ngu ngốc, ngươi vừa mới vứt bỏ mạng sống của mình đấy. Nếu ngươi tẩu thoát trước thì mọi chuyện sẽ tốt hơn." Lập tức, hắn hạ lệnh cho đám thuộc hạ xông lên. Đám thuộc hạ lập tức lao tới Sở Hàm như muốn ăn tươi nuốt sống gã thiếu niên trước mặt. Một tên vừa tiến tới liền vung đao nên chém. Chỉ thấy đao ảnh loang loáng, thoáng chốc đã tới gần đầu chàng. Mà lúc này, khi cương đao chỉ còn cách Sở Hàm nửa tấc, thì mắt chàng chợt hiện lên một đôi tà mâu. Chỉ trong khoảnh khắc, Sở Hàm đã tránh thoát khỏi đao chiêu. Nhanh chóng tay trái chàng trụm lại thành chảo, hất văng tay cầm đao của tên thuộc hạ. Mà sau khi bị trúng chiêu, cánh tay của hắn đã bị phế, không thể tiếp tục sử dụng. Mà lúc này, Sở Hàm cũng không có ý định ngừng lại. Đổi chảo thành chưởng, hắn nhíu đôi tà mâu lại, rồi phát lực, chỉ thấy một dấu ấn hình bàn tay đánh thẳng lên người tên thủ hạ. Mà sau khi bị trúng chiêu, tên thủ hạ bay thẳng về phía sau như cung rời khỏi nỏ. Không dừng lại, Sở Hàm lại tiếp tục hành động, hắn thi chuyển bộ pháp lao về phía bọn còn lại, nhắm vào chỗ yếu hại của cơ thể. Chỉ trong mấy lần hít thở, hắn đã đánh ngã 5 tên thuộc hạ khác. Mà đám còn lại sau khi thấy đồng bạn bị hạ gục dễ dàng cũng có phần kinh sợ. Lúc này nhìn lại, đám thuộc hạ, kẻ chết người bị thương đã nằm la liệt khắp đại sảnh, tiếng kêu la vang vọng khắp phòng. Mà trên người Sở Hàm lúc này, một tầng tử khí cũng nhàn nhạt bốc ra không dứt. Bên này Trịnh Bàn Tử khi thấy Sở Hàm hiển lộ thân thủ cũng phải cau mày. Đám thủ hạ còn lại tuy có chút e dè nhưng thân là tinh anh trong hội, thường ngày vẫn lấy chuyện chém giết để mưu sinh, nên cũng đã lấy lại tinh thần. Chúng lại tiếp tục vung đao lao tới Sở Hàm. Mà Sở Hàm cũng làm như không thấy, chỉ thấy hắn dậm mạnh chân xuống đất. Một mảng sàn nhà bị chấn vỡ tan nát, hai tay gã nhanh chóng thu lại thành chảo. Mà bên này 4 tên thuộc hạ vẫn điên cuồng lao đến. Chỉ thấy một tiếng nổ lớn xuất hiện, đám thuộc hạ lập tức bị chấn bay ra bốn phía. Toàn thân chúng như diều đứt dây, bắn thẳng về phía bức tường phía sau Trịnh lão bàn. Vậy là chỉ trong tích tắc, Sở Hàm đã tiêu diệt toàn bộ đám thủ hạ đi theo Trịnh hội chủ. Mồ hôi trên trán của Trịnh hội chủ lúc này đã vã ra như tắm. Mà bên này, Đao Khách mặt cũng đầy vẻ kinh ngạc.
Lúc này hắn đã nhìn Sở Hàm bằng một con mắt khác. Tên này vậy mà có thể thực sự giải quyết đám người đó, mà đến cả vũ khí vẫn chưa thèm rút ra. Hắn chợt nhận ra, sau ngần ấy động tác, đến cả hơi thở của gã cũng không chút thay đổi. Ở bên này, Bàn lão Trịnh cũng có chút bực mình khi từ đâu lại xuất hiện một tên võ công cao cường đến cản đường. Thấy Trịnh hội chủ vẫn án binh bất động, Sở Hàm lên tiếng: "Ê, tên mập, ngươi còn không nên sao?" Trịnh hội chủ sau khi nghe Sở Hàm thách thức thì cũng mắng lại hắn: "Tên khốn ngạo mạn." Gã rút cây đại đao của mình rồi lặng nề bước tới. "Coi như nhà ngươi cũng có chút thực lực, vậy mục đích của nhà ngươi là gì?" Đáp lại Sở Hàm chỉ thốt ra 3 chữ: "Khôi huyết môn." Nghe vậy, sắc mặt của Bàn Tử chợt đen kịt. Trầm giọng, Sở Hàm tuyên bố: "Và mọi thứ mà Khôi huyết môn nắm giữ." Nghe vậy, Trịnh Bàn Tử cũng phải tự hỏi, không biết gã thiếu niên này có huyết hải thâm thù gì với bổn môn. Cảm thấy hôm nay nếu đánh với tên này, không chết sẽ không thôi, Trịnh Bàn Tử bèn tìm cớ thoái thác: "Chuyện này có liên quan tới bang chủ, hay là thế này đi, để ta quay về báo với bang chủ ngày ấy, rồi môn chủ sẽ đích thân đến gặp ngươi." Nhưng Sở Hàm chỉ cười nhạt rồi nói: "Ngươi nghĩ ta là trẻ con dễ lừa hay sao?" Biết là hôm nay không thể tránh khỏi một trận ác đấu, Trịnh Bàn Tử cắn răng hạ quyết tâm. Hắn nắm chặt cương đao trong tay, nhìn về phía Sở Hàm đánh giá. Cả người gã bắt đầu nổi lên một tầng huyết khí. Bất ngờ hắn vung thanh đại đao lao về phía Sở Hàm, mà tiện tay, trên đường lao tới, hắn vội túm một tên thuộc hạ đang nằm trên mặt đất. Hét lớn một tiếng, hắn vận sức quăng tên thuộc hạ về phía Sở Hàm. Mà lúc này, khi thấy tên thuộc hạ bay về phía mình, Sở Hàm cũng không có động tĩnh. Mà bên này, Trịnh Bàn Tử cũng đang chờ Sở Hàm tránh né cái xác. Khi đó gã sẽ vung đao chia hắn ra làm hai. Mắt thấy cái xác đã đến gần mình, Sở Hàn chỉ nhẹ nhàng vung tay thành chưởng, đánh thẳng vào cái xác. Vậy mà sau một chưởng của hắn, cái xác đã bay ngược trở lại tên Bàn Tử. Dư lực còn đủ sức hất văng hai người chấn lui vào vách tường. Bàn Tử lúc này đã bị thương không nhẹ, lớn tiếng chửi mắng Sở Hàm. Nhưng khi nhìn lại thì đã không thấy hắn đâu nữa. Từ trên không trung, Sở Hàm như én liệng giữa trời quang, cả thân mình hắn thu lại. Tà mâu chợt dựng, Bàn Tử chợt hô không ổn, nhưng đã quá muộn. Ngay lập tức hắn đã lãnh nguyên một cước chí mạng vào mặt. Cước lực mạnh mẽ đánh nát luôn cả hộ giáp trên cổ gã. Cả thân hình gã lõm sâu vào vách tường, mà lúc này Sở Hàm cũng vừa vặn đáp đất. Nhìn lại thì gã hội chủ đã gãy cổ mà chết, tử trạng muôn phần thê thảm. Nhìn thấy cảnh này, Đao Khách cùng đám thủ hạ cũng phải chấn kinh, mà tử khí trên người Sở Hàm cũng tản ra nhàn nhạt. Vậy là đám địch thủ tìm đến cửa đã bị Sở Hàm hạ gục nhanh tiêu diệt gọn. Tiếp theo sẽ còn những kẻ nào sẽ đến khiêu chiến với Sở ca? Hãy đăng ký kênh để giúp S có đủ 1000 subscribe trong thời gian tới. Còn bây giờ hãy tiếp tục đến với phần tiếp theo thôi. Tùy kiếm dạ hành, chương 6. Vậy là chỉ trong một sát la, Sở Hàm đã hạ gục toàn bộ những kẻ thuộc Khôi huyết hội tìm đến. Nhìn lại tình trạng của bọn họ, kẻ chết, người bị thương, đám còn lại cũng mất hết ý chí chiến đấu. Mà lúc này, Sở Hàm chỉ đảo mắt nhìn qua bọn họ, cả bọn như rơi vào hầm băng. Nhẹ giọng Sở Hàm nhàn nhạt nói: "Thấu Tự Hách, mau mở cửa tiễn khách." Thấu Đao Khách lúc này mới giật mình tỉnh, lại vội vàng đáp ứng gã. Nhanh chóng, cửa lớn đã được mở ra. Sở Hàm lạnh lùng ra lệnh: "Các ngươi mau dọn dẹp đống xác chết rồi cút đi cho ta." Đám thuộc hạ không dám tin vào tai mình. Sở Hàm lại nói tiếp: "Mau về nhắn với bang chủ của các người. Hắn muốn đối đầu với ta thì hãy trực tiếp đến đây." Sắc mặt của đám thủ hạ cũng trở nên khó coi. Chúng nhanh chóng đáp ứng lời gã. Sở Hàm lúc này cũng nhẹ nhàng bước vào bên trong. Phía sau gã, đám người kia đang lục tục bò dậy. Trong khi hắn tiến đến một chiếc bàn còn nguyên vẹn ngồi xuống, thì đám người kia đã nhanh chóng thu dọn tàn cục. Lặng yên đứng một phía, Đao Khách quan sát đám người Sóc Phong hội cụp đuôi chạy mất. Mà bên này, Sở Hàm đang lấy cho mình một bầu rượu. Hắn tự rót cho mình một ly. Đao Khách thấy vậy thì cũng đến ngồi đối diện gã. Như một thói quen hắn cất lời yêu cầu: "Đoàn chủ, người cũng rót cho ta một ly đi." Đưa ly rượu lên môi, Sở Hàm nhàn nhạt nói: "Nhà ngươi có công lao gì sao?" Nhưng Thấu Tử Thu vẫn mặt dày không biết xấu hổ: "Còn gì nữa, chính tay ta đã đóng cửa còn gì." Thấy sự trơ trẽn của lão Thấu, Sở Hàm cũng chỉ mỉm cười: "Cũng đúng nhỉ." Cầm bình rượu trên tay, gã chậm rãi rót cho Đao Khách một chén. Nhìn Sở Hàm, Đao Khách thắc mắc: "Đoàn chủ, sao ngài không giết hết bọn chúng mà lại thả đi?" Nghe vậy Sở Hàm bèn giải thích: "Ta đã nhục mạ bọn chúng rồi, chắc chắn tên môn chủ sẽ nổi giận mà đích thân tìm đến." Đúng như dự đoán của cậu ta, sau khi biết đám người mà lão phái đi đã thất thủ thì tức giận vô cùng. Vuốt ve thanh bảo kiếm trong tay, gã chậm chậm nhìn hết lượt đám thuộc hạ một lượt, mà đám thuộc hạ cũng lặng im không dám có cử động. Cuối cùng gã cũng lên tiếng:
Mau báo cáo tình hình đi. Một tên đầu lĩnh bước nên thuật lại. Theo đám thủ hạ trở về báo lại, có vẻ tên này có ân oán với huyết đao môn của chúng ta. Nhìn tên thủ hạ như một tên ngốc, môn chủ trầm giọng nói: Ngươi nghiêm túc chứ? Khôi huyết môn này đâu đâu cũng có kẻ thù. Bị môn chủ trách phạt, gã đầu lĩnh cũng thấy lời mình nói là vô tri. Lão bang chủ sau khi trầm ngâm một lúc thì ra lệnh: Hãy tập hợp tất cả những kẻ biết kiếm thuật đến đây. Ta phải cho hắn biết cái giá phải trả khi dám đụng đến chúng ta. Nếu nhân nhượng, người của khôi huyết môn chúng ta sẽ không còn chỗ đứng trong giang hồ nữa. Nhận được chỉ thị, tên đầu lĩnh vội vàng thi hành. Mặt không đổi sắc, lão bang chủ lại tiếp tục phân phó: Trước khi lên đường, hãy trói tất cả thủ hạ của Sóc Phong hội vừa thất thủ, mang chúng đến đây. Chặt đầu tất cả bọn chúng cho ta. Đã là chó vô dụng thì chỉ có chết để làm gương cho những con chó khác. Tuy bất mãn, nhưng tên đầu lĩnh cũng không dám trái ý. Bang chủ nhìn lướt qua đám thuộc hạ một lượt trầm giọng: Đây cũng là cảnh cáo của ta với các ngươi đã rõ chưa? Tất cả không hẹn mà đồng thanh đáp ứng lời bang chủ. Tối đó, tại Hắc Thủ Lộ, dưới sự dẫn đầu của khôi huyết môn chủ, một đám kiếm khách đã tập hợp trước Nguyệt Dạ Lâu. Mà lúc này Sở Hàm vẫn đang bế khí đả tọa bên trong. Đột ngột, đao khách đẩy cửa xông vào. Sau khi điều khí, Sở Hàm từ từ mở mắt. Lúc này đao khách mới cất lời: Khôi huyết môn đã lại đến rồi. Nhìn vào nhân số có vẻ lần này chúng đã đem toàn bộ nhân thủ đến. Mặt không biểu cảm, Sở Hàm chỉ nhàn nhạt đáp: Điều đó là dĩ nhiên thôi. Đao khách tưởng như Sở Hàm vẫn chưa hiểu được ý mình, hắn nói thêm: Ý ta là số lượng của chúng đông hơn chúng ta tưởng tượng. Vậy còn khôi huyết môn chủ thì sao? Dù chưa thấy mặt hắn, nhưng có lẽ hắn cũng sẽ xuất hiện mà thôi. Nghe vậy, ánh mắt của Sở Hàm cũng có chút phức tạp. Đang bàn luận thì từ ngoài cửa một âm thanh mang theo nội lực hùng hậu vang lên: Kẻ bên trong hãy mau bước ra, để ta xem là người nào đã làm náo loạn khôi huyết môn chúng ta. Nghe vậy thì Sở Hàm cũng không nói thêm nữa, mà lại đến chỗ giá treo áo. Hắn cầm lấy một bộ huyết bào rồi nhanh chóng khoác nó lên người. Nhìn thấy hành động của Sở Hàm, ngay chính đao khách cũng ngạc nhiên. Nhìn Sở Hàm lúc này đã nhuốm một thân huyết sắc, đao khách cất tiếng hỏi: Đoàn chủ, trang phục này là... Chẳng phải là trang phục của nữ kiếm vũ công hay sao? Nhìn vào huyết bào, Sở Hàm nhàn nhạt đáp: Chính là vậy. Lúc này, bóng dáng những tỷ tỷ của hắn khi xưa tại Huyền Nguyệt kiếm vũ đoàn lại chợt hiện ra. Trông tỷ thế nào? Tỷ thật là xinh đẹp. Bất giác hắn nở một nụ cười buồn. Nhìn vào vũ y, hắn như tự nói với bản thân: Lúc nhỏ, ta có nghe nói vũ y này được thiết kế riêng để tôn thêm vẻ đẹp của vũ công khi họ trình diễn vũ kỹ. Nhưng vẫn chưa hiểu ý của hắn, đao khách ấp úng hỏi lại: Vâng, nhưng sao ngài lại vận nó? Vì ta là người của Huyền Nguyệt kiếm vũ đoàn. Ta phải cho chúng biết vì sao bọn chúng lại chết. Sau đó hắn từ biệt đao khách, mà lúc này đao khách cũng đưa ra quyết định khó tin: Đợi đã, ta sẽ đi cùng ngài. Cả người Sở Hàm bỗng run lên khi nghe câu nói của hắn. Đao khách vội vã chữa thẹn: Vì nếu ngài chết thì ta cũng sẽ mất mạng thôi. Nhưng đoàn chủ đã cự tuyệt hắn ta. Sở Hàm từ từ mở cánh cửa bước ra. Nhìn theo bóng lưng của gã, đao khách nói với theo: Đoàn chủ, đừng chết đấy. Nghe gã nói, Sở Hàm chỉ đáp: Ta biết rồi. Cửa lớn mở ra, trước mặt gã là một rừng người lửa đuốc sáng trưng, đang chờ đợi để lấy mạng gã. Sau khi nhìn thấy Sở Hàm bước ra, cả đoàn người bỗng lặng im, mà Sở Hàm cũng lạnh lùng nhìn bọn họ. Hắn tiến từng bước tới đám người. Bên này lão bang chủ cùng đám thủ hạ cũng đang im lặng chờ đợi. Sở Hàm một thân huyết bào tung bay trong gió, đứng nhìn đám người khôi huyết môn. Mà bên trong hàng ngũ của chúng cũng bắt đầu có tiếng bàn tán: Là một vũ nữ ư? Chuyện gì vậy? Đây là trang phục của nữ kiếm vũ công. Từng tràng cười bỗng phát ra không ngừng. Điên rồi, kẻ này đúng là một tên điên. Mau quỳ xuống đi thằng điên. Bỗng, lão bang chủ hạ lệnh. Tất cả im lặng. Ngay lập tức bầu không khí lại trở nên an tĩnh. Lão nhìn chăm chú vào người gã thanh niên. Từ khuôn mặt này lão đã nhớ ra điều gì. Nhếch miệng cười, lão hỏi Sở Hàm: Mày, là Mộng Nhi phải không? Nhìn vào kẻ vừa cất tiếng hỏi mình, Sở Hàm cuối cùng cũng rút ra cặp song nguyệt bảo đao. Đôi tà mâu lại quỷ dị hiện lên dưới ánh trăng. Hắn nhàn nhạt đáp: Đúng, là tao. Lúc này toàn thân Sở Hàm đã được bao quanh bởi một làn tử khí. Hướng đôi tà mâu về phía lão bang chủ, hắn trầm giọng: Mộng Nhi của Huyền Nguyệt kiếm vũ đoàn đã trở về đòi nợ rồi đây. Hết chương 6. Vậy là Hàm ca sắp có trận huyết chiến với khôi huyết môn. Liệu bên nào sẽ giành chiến thắng trong trận chiến này? Nếu chưa đăng ký, hãy ấn vào nút subscribe để kênh sớm có đủ 1.000 người đăng ký. Rất cảm ơn các bạn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.